bị bắn. Thôi kệ cho Huy ngủ đi, mình xem. Không giờ rồi. Không giờ rồi, bị bắn. Huy ngủ nhá. Anh cũng thuê em mà em đòi làm sao mà được hơn. Huy ơi bắn này kìa Huy ơi. Huy ơi bắn này nè. Bắn này. Anh ơi gọi đậu dậy coi đi. Ngồi đấy. Thôi tội lắm. Cùng chi cho nó dậy nó coi đi tích lắm. Nào Huy ơi bắn đôi này. Nhanh lên, gọi đậu dậy. Đều coi con đi ra. Trời nó view đẹp quá à. Đi không? Có xem không hay đi ngủ? Xem không? View trọn luôn kìa. Có xem không? Hay đi ngủ? Wow. Đẹp không? Đi ngủ không? Đi ngủ nhá. Đi vào ngủ. Thôi đi ngủ đi. Đặng ơi, có không kìa? Kìa, đây nè. Đặng ơi đây nè. Kìa. Wow. Happy New Year. Kìa, đây mà. Đấy. Kìa. Đẹp chưa? Wow. Đẹp chưa? Em đậu dậy rồi nè. Hôm mai nói phép chắn chê cuối cùng mới dậy rồi nè. Em đậu dậy rồi nè. Tôi la vào đây ở đâu? Con thấy nhỏ thế à? Wow. Bây giờ đấy là bấm nút cái là xuất hiện. Đẹp không con? Đẹp không? Được không? Để phải có cái đường làm Đẹp không? 2 phút được không? Wow, cái này là có flycam kìa. Đẹp quá. Flycam của ai kìa? Có, thằng nào xem chăm chú là anh đi cả. Nó vô cái gì không mà nó không. Đậu ơi. Dạo. Ê, chỗ này view trực diện luôn à? Khỏe thế, tâm tình lắm. Bị cái gì, không bị cái gì ngăn cản hết. Vui ghê trời. Không phải nhân nhiều em vẫn Ngắn luôn. Đi rồi. Cho nên làm một đôi đường này đâu. Tới giờ là bắt. Wow, đẹp quá ta. Tỉnh chưa? Nó tỉnh chưa? Tỉnh chưa? Tỉnh chưa? Tỉnh rồi. Đủ 15 phút chứ. Sao mai nãy mày nói đạo lý các kiểu ghê gớm lắm mà mai. Đẹp này. Nó thích bác áo. Đẹp quá ta. Đẹp quá ta. Bác bé không? Ôi, để đi. Đẹp quá ta. Nãy nói đạo lý các kiểu. Tôi thấy nhỏ này nó loại trai. Quá nhỏ luôn chị. Đi xem không? Bác là về ngủ. Xem không? Rơi lên toàn rồi. Em nói trước mà đã thôi. Bắt đất trống kìa. Con đất trống đó. Quán quay gì đó. Không có chê đâu. Vậy hả? Tại Đẹp chỗ quá này ta. sau này nó sẽ là cái metro á. Đẹp quá ta. Đậu ơi. Ăn phong bông đi con. Bởi phong bông. Có gì đấy Huy? Phong bông. Happy New Year. Tao quá. Nó đủ ngồi lưng. Đấy. Con người ta có máy bay để bay lên chiếu xem pháo hoa kìa. Bay lên quay kìa đấy. Chị xanh thấy không? Con nhìn thấy không? Người ta gọi là flycam. Không nghe thôi. Bay. Đã công đích. Ông rút cái đường ra coi liền. Bye bye. Mai à, những người hay nói đạo lý. Nghe xuân dạng dây lòng ta hứa nhà. Cái kia mang kìa. Đó điện thoại bây giờ. Thằng kia kìa. Đốt nó nói gì đâu. Cứ đâu không coi được tức quá. Lên đây coi nào.
Ai nữa? Đúng không? Lớn tiền rồi đúng không? Ai nữa? Thời gian. Ai nữa? Hôm nay là không Đúng rồi, thấy vui không? Có vui không? Đấy, đẹp chưa? Wow. Sao mình đi ngủ đi? Hả? Đi ngủ không? Ngủ hay xem? Thế cơ cả một năm anh xem không có được một lần. Cả nó ngủ. Hả? Tầm chắc gì nó xem. 30 tuổi nữa 29 nữa. Quay về để chiếu lên tivi. Và mới từ 29 ở nhà ngủ, nhà ai hơn nó đi xem. Thì đó, con nhiêu gì đó. Năm có tới 5 chiều đâu. Chúng nó chỉ đến tầm năm mấy là chúng nó không đi ra mình nữa rồi. Đẹp chưa? Mai mốt mình đến chú phải nhớ nhá. Mà cho thằng Ly mà biết chịu nó làm đúng á. Bây giờ phải hát nó đúng. Gọi điện phải làm đúng. Mình thích âm nhiều việc quá. Ông dọn nha, bác thơ mộng luôn. Dọn nha cũng nha. Mình thích âm nhiều việc quá cho nên là Áp hương không có rồi bài. Trái cây lên xuống xài bài rồi. cứ làm các cụ mừng được ăn nhiều chứ mình mừng mấy. Ý là các cụ ở trên bàn thờ ấy, được cúng được nại các thứ chứ còn mình thì được mấy. Mình gọi là các cụ rồi, chứ còn ai đâu. Ôi. Xem không? Đẹp không? Đậu đẹp không? Đẹp không? Đẹp thơm bác các bạn. Thơm các bạn. Dạ có. Giờ này giờ hỏi quá, bác hỏi gì đẹp. 15 phút rồi. Đẹp không? Lúc mà đi thi này là bánh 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 là vừa đẹp. Có đẹp không? Dạ, Cảm nhận rồi chứ bộ. dạ có. Sáng tác ca sĩ Có lý ghê đấy. Kìa máy bay kìa. Máy bay màu xanh kìa. Wow. Giờ mà chúng lọc rớt cái điện thoại phát thì phê. Phê lòi. Xuống tập xin thôi làm gì đâu ghê. Xuống xin nghỉ ơi. Wow, wow. Không ngon. Nó mà mẹ này không có con xem thì mẹ tránh ra đi một đường con sát là cần không có. Lần đầu tiên ở Sài Gòn mình xem không thấy được. Cô Thủy Tinh. Cô Thủy Tinh. Cô thằng kia nó gửi xe ở học có 100.000 mà nó kêu anh bảo mày gửi qua năm 2 năm trời có 100, một năm mày mới có 50.000. Muốn gì nữa? Để trên bờ nó mặt mẹ tấm gương. Tao mà to. Không kìa.
Không anh thử đi. Mẹ nghe. Thịt cái là toang. Có bông đó. Lòi ra thêm một thằng nữa là thôi. Chết chưa? Xén đái luôn. Là 4 ha. Mẹ nghe. Hai em hai là 4 là thôi. Đẹp ha. Đẹp không? Đẹp không? Có đẹp không? Phải cao. Có thể nói là thành rơi. Đứng ở dưới kia là trên chút. Nói thì khó đâu mà nói nữa. Đó. Mà cái khói nó còn như vậy đó. Lúc sau nó còn khói ra mà. Vì nó cũng có cái giá. Không đâu bảo sẽ nằm ở bên sao không? Tôi xem coi. Nếu em bảo là không có không vậy. Nếu không có em không? Xem cái nào mà xem được biết bán được. Thấy không? Em là người không ủng hộ con xem. Em là người không ủng hộ con xem. Bây giờ em không được vừa xuất ở đây. Em đi chụp lại. Lên TV em xem đi. Thế thì không ủng hộ con mai nữa, cũng đi vào nhà đi. Nói chuyện nào lý để cho thằng nhỏ nó ngủ này, nó anh trai. Bây giờ phải lôi thằng nào ra. Mình để đến lúc vòng 12 rồi nó không phá môn mình lôi đi dậy. Lối trước thì như Huy nó định á. Nào vẫn tỉnh như rồi này. Huy mà lối đúng như là một ba thấy có bông không? Phải lắm hết rồi. Được rồi, không khí gì đi Huy không? Cầu màu đá được không? Đá đúng không? Một đi à? Một đi hết, một đi hết, một đi hết, một đi hết. Bây giờ chưa năm mới rồi, Huy nói bố sao nhỉ? Đấy chưa nào. Cái gì? Yêu. Thế rồi. Happy New Year! Hết rồi. Hết rồi. Hết rồi, cái rồi. Bắn xong rồi. Bắn xong rồi, hết rồi. Không cái. Thôi. Nào, hết rồi, bắn. Hết bắn rồi. Bắn xong rồi. Bố nó không gọi đi nữa. Tôi không cảm ơn bố ạ. Bố. Rồi, đi vào nhà nhé. Đây, anh Huy ạ.